dám đi đâu đi, thấy chưa? Ở nhà nhá. Sự bố người cứ tí một cái mưa này, mưa tí một. Alo lúc sáng đi mưa nào, mưa ướt hết rồi cả bao cả. Hết chưa? Sắp để gì đây? 30.000 ba con. Ngon này bắt ở ngoài đồng. Cái nào hai con thì là em bán 20.000, hai con này là một con. Chặt một miếng. Bà có lấy không? Có. Bà lấy hai con này 20.000. Đấy, mình bảo mua có bán. Bà bán rau được nhiều chưa? May về sau là cả xóm. Em bán cho em chặt hết chứ không được. 30 cân, 80.000, 70. Hai con. Hai con. Vì là cái con này Ế, nó cá nó phải ế chứ, hôm nay nó bán được sớm thì nó phải thời gian nó phải chơi chứ. Hết rồi thấy. Con em thì về con gái chơi đó. Con gái không về đâu, đang đâu không sang. Con gái đi bộ Hà Nội thì có chở hết. Đến năng chân lại hết này. Em ngủ đây không biết cơm bị em ăn đâu. Cô như nào, cô ấy sau cô gọi tiếng gọi rồi, bảo cô bao nhiêu tiền chưa khỏi. Này nó cái cô khỏi chưa của cô chưa. Nó ở đây cô lại trốn cháu, cô đi làm việc khác của cô đang ở quê đây đây. Đang ở nhà đây. Bao nhiêu tiền nó gửi đấy? bán 30.000. Cái này về hào em thấy cũng em bắt ngoài đồng. Hai con này đi 20.000. Mơ mút ăn cái chân giò ấy. Cái con này về dẫn nó đi đéo đâu. Bao nhiêu chai thịt chắc thì ai mang cái này ra bánh thì phải lấy.
đun ra đi đây về đây đun không chênh nhau còn ai được đấy ăn nhá.